Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các anh chị và các bạn cách kiểm tra cuộn dây motor của cái quạt gió ha. Thì đây là cái quạt gió của mình ha. Đó, để mà mở ra thì các anh chị và các bạn ha, đầu tiên sẽ rút cái nút này ha, cái nút này ở trên đây nè, mình giật nhẹ cái là nó ra ha. Rồi xong rồi cái con ốc ngay cái nắp này mình mở ra ha. Thì cái cuộn dây á, để biết chính xác á, nó có bị hư hay không á, thì thông thường mình phải đo cuộn dây có cái chậm chập gì không ha. Thì cuộn dây này các bạn nhìn nè, nếu mà cuộn dây mới á, thì nó sẽ còn màu sáng ha, còn mà xài một thời gian lâu rồi nó bị nóng lên á, thì nó sẽ ôm màu vàng hơn ha, còn cái còn mới á, thì nó sẽ màu đồng. Đó, đây là cái tụ đề ha, tụ đề của cái quạt, đây là túp năng đảo ha. Thì cái dây điện nè, ở cái dây điện của cái quạt nè, nó đi xuống đây ha, nó xuống xuống dưới. Giờ mình quay xuống dưới đây cho các bạn xem ha, rồi để mình đo coi xem cái cuộn dây quạt này nó có còn ok hay không ha bạn ha. Bây giờ mình sẽ lấy cái đồng hồ VOM nè, mình đo ha, để mình zoom lên chút xíu. Đó, thì để mình đo, để mà mình vẽ ra cái sơ đồ, để mình vẽ ra cái sơ đồ trước cho các anh chị và các bạn xem ha, cái sơ đồ của cuộn dây quạt á, rồi lúc đó mình sẽ đo ha. Để cái viết đâu ta, đây. Bây giờ thông thường á, cái máy quạt của mình á, thì nó cái cuộn dây của nó sẽ bao gồm như thế này ha. Đây, một cuộn nè, đó, hai cuộn nè, ba cuộn nè, tương đương với cái này là sẽ là số 3 nè, số 2 nè, số 1 nè. Đó, còn này là dây chung ha, này là dây chung, dây chung. Dây này thông thường là mình sẽ cấp vô chữ L nè, còn ba cái này mình sẽ cấp vô N ha, nè, cái chỗ này là N nè. Đó, nó sẽ cấp vô một trong ba cái này ha, anh chị các bạn ha. Còn ở bên đây nó sẽ có thêm một cuộn nữa. Đó, cái cuộn này á sẽ là cuộn đề ha. Đó, cuộn này sẽ là cuộn đề, nó sẽ mắc một tụ vô đây, dây đề, cuộn dây đề. Đó, rồi cái công việc của mình á là sẽ đo 4 cái cuộn dây này ha, coi có cái cuộn dây nào bị đứt hay không ha. Thì bây giờ nó như thế này, bây giờ cái cuộn dây chung của mình á, cuộn dây chung của mình á, nó sẽ nằm vào cái dây nâu này nè ha bạn, nằm vào dây nâu nè, cái dây quạt của mình vô nè. Đó, nó gồm cái hai sợi dây nè. Đó, ở dây quạt ở trên xuống là gồm 4 sợi nè ha. Đó, dây gồm 4 sợi này, gồm 3 sợi số nè và một sợi dây chung nè ha. Cái dây đề thì nó nằm ở trên cái đầu lốc rồi, mình không có đo được ha. Còn nếu mình đo thì mình chỉ cần cắt cái dây trên đầu lốc thôi, rồi lúc đó mình đo. Trước tiên mình sẽ kiểm tra cái dây chung này nè, coi nó có bị cái dây chung này so với lại ba cái dây số nè, coi nó có bị đứt không ha các bạn. Một là mình có thể tháo ra để mình đo, hai là mình lấy trên cái đầu dây này nè, cái đầu dây chấu cắm này nè. Nhưng mà mình cứ tháo ra đây đi, rồi mình đo cho các bạn xem cho dễ ha. Đó, rồi. Đó, bao gồm cái dây chung nha, dây chung nè, bật lên cái hang đo ôm ha. Thì thông thường á, cái dây số 3 á, thì là giá trị điện trở của nó sẽ là nhỏ nhất ha. Nó nhỏ thì nó mới chạy lớn, chạy nhanh được ha. Nè, mình đo thử ha, cái số 3 là nằm ngoài bìa này nha, 461. Đó, có nghĩa là 461 ôm ha. Cái chỗ này là 461 nè, 61 nè. Đó, rồi xong rồi cái cuộn này là cái số 2 ha, số 2 ở trên nha, là cái dây màu vàng nè. Đó là 546 ha. Đó, rồi tới cuộn số 1 nè, 546 nè bạn.
Số 3 nè. Đó, rồi giờ tới số 1 nha. Đó, số 1 là 589 ha. Đó. Đó, các bạn thấy không? Cái đoạn đường mà nó càng dài á thì là cái cuộn dây càng dài á thì là cái giá trị điện trở nó sẽ càng lớn ha. Đó. Đó, các bạn cứ để ý ha. Rồi bên đây là cái cuộn dây đề nè. Dây đề bây giờ mình không có đo được, mà thông thường dây đề nó khoảng tầm 700-800 ôm ha bạn ha. Đó, thì cái này đó là mình đo thực tế. Đó, đo thực tế là coi như là nó đang chạy ok nè ha. Cái quạt này là đang quạt ok đó các bạn. Đó, mình đo như thế này. Đó, mốt các bạn kiểm tra thì nếu như trường hợp mà các bạn quẹt cái dây này nè, đo với 3 dây này nè mà nó không lên á thì có thể là cái quạt của bạn bị đứt ha. Nhưng mà lúc đó là chưa biết là bị đứt cuộn số hay là cuộn dây cuộn chính ha, thì bạn có thể lúc đó bạn đo thêm ngay chỗ này nè. Đó, đo chỗ này nè, nếu mà nó dẫn lên ôm. Đó, 86 ôm nè. Đây dẫn lên ôm nè. Đó, 45 ôm nè. Đó, nó lên khoảng mấy chục ôm á thì là 3 cái cuộn số này nè vẫn còn ok ha. 3 cuộn số này vẫn ok thì có thể là cái cuộn dây này nè nó đang bị đứt. Thì cái cuộn dây này á thông thường á người ta sẽ mắc thêm một cái cầu chì ở đây nè các bạn. Đó, người ta sẽ mắc thêm một cái cầu chì ở đây ha. Đó, thông thường người ta sẽ mắc thêm một cái cầu chì. Đó, zoom lên nè. Nếu như một số cái máy quạt á như quạt Senko rồi á, người ta mắc thêm cái cầu chì ở đây á thì lúc đó do nó chạy nóng quá nó bị đứt cầu chì này, thì lúc đó các bạn quay cái quạt lên. Lúc đó sẽ quay cái đầu quạt này lên nè. Đó, nó sẽ có một cái cầu chì. Nó sẽ có một cái cầu chì nó nằm ở ngay khúc này ha. Thì lúc đó các bạn chỉ cần 2 cái cầu chì đó là sẽ được, hoặc là không có thì các bạn nói tắt cái cầu chì để luôn thì lúc đó mình sẽ sử dụng tạm cái quạt của mình ha. Đó, cái trường hợp này á, là cái trường hợp quạt ok ha bạn. Còn cái trường hợp mà nếu như mà cái giá trị điện trở á mà các bạn đo lên á mà nó không có được tương đồng nè, cái số mà càng cái số mà càng lớn á, thì giá trị nó càng điện trở thì càng nhỏ vậy á. Đó, nó phải tương đồng như vậy ha. Còn trường hợp mà nó bị sai lệch quá lớn hoặc nó quá nhỏ thì là cái cuộn dây của bạn đã bị chập rồi. Thì lúc đó cái quạt của bạn á tất cả đều bình thường hết, đo có ôm có ấy, tụ đều hai luôn, cốt bạc cũng hai luôn, nhưng mà cái quạt của bạn á sẽ không quay được ha. Nó có thể là nó bị gừ cái máy, nó không có quay được gì hết ha các bạn ha. Nên thông thường á có một số quạt á thì nó trường hợp đó thì nó hơi bị hiếm gặp thôi các bạn. Nhưng mà cũng có thể gặp thường xuyên. Ở đây là một cái trường hợp cái cuộn dây quạt của mình nè, bữa cũng mới mua luôn nhưng mà nó bị hư các bạn lúc mình lắp vô nó bị hư. Cái này có thể là do trong quá trình người ta lắp đặt á, trong quá trình người ta sản xuất á, nó bị chạm ha các bạn ha. Bây giờ mình nó bị chạm hoặc bị đứt á, bây giờ mình đo cho các bạn xem ha. Ngay chỗ cái cuộn dây màu xám nè, dây xám ha, là dây chung nè, để sao cho nó đừng chói. Dây xám là dây chung nè, mình đo với lại các số ha. Các số là màu xanh, màu vàng, màu trắng nha các bạn. Màu xanh, màu vàng, màu trắng nè. Màu xanh nè 697 kg nè, là cái số nhỏ nhất nè. Màu trắng nè 538 kg, số lớn nhất nè. Màu vàng nè 617 kg là số 2 nè, số trung bình nè. Còn cái dây màu hồng này đáng lẽ phải lên luôn, nó sẽ là dây tụ nhưng mà nó lên tới 600 mấy chục ký. Cái này là đang bị hư cái cuộn dây đề ha các bạn ha. Cái cuộn này là cuộn hư ha. Bây giờ mình sẽ lấy cái cuộn ok nè. Cuộn này cuộn ok chưa xài luôn á, mình khui ra mình đo cho các bạn xem ha. Đó, là mình sẽ đo giữa cái dây xám và cái dây hồng á ha các bạn. Dây xám và dây hồng á là dây tụ đề á. Lúc mà các bạn lắp quạt á thì cái lắp cái tụ vô giữa cái dây này và cái dây này là nó chạy ha các bạn nè, bạn coi ha. Đó, tụ đề nè, nó được 860 ôm ha các bạn. Đó, 860 ôm nha. Đó, như vậy là cái cuộn này ok nè. Còn cái cuộn này từ tới 860 kg lần nha, thì nó rất là lớn ha.
Đó, 8. Rồi sao giờ nó lên rồi. Đó 800 mấy chục ôm này các bạn. Đó là nó đang bị chạm chập rồi, nó đang bị đứt cái cuộn đề rồi. Đó. Rồi như vậy là mình mới vừa hướng dẫn cho các bạn cái cách mà kiểm tra đo cái cuộn dây quạt này, coi nó có bị sống hay chết ha. Thì đầu tiên các bạn sẽ kiểm tra bằng mắt thường ha, coi có bị đứt dây hay gì không. Hai là kiểm tra coi cuộn dây có đứt không. Ba là đo cuộn dây quạt ở dưới cái chấu công tắc ha các bạn. Đó. Các bạn theo dõi thì các bạn nhớ xem kỹ video ha, để mình đo kiểm cho đúng ha. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video ha. Nếu như các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại cái ở bên dưới phần bình luận ha các bạn, mình sẽ giải đáp cho các bạn ha. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.